Thì để biết được cái tủ này là nó bị hư cái bộ phận nào trong này thì mình đã cần test kiểm tra để kiểm tra được là cái bộ xà đá nó gồm hư cái phần mà có nguồn cấp từ trong bo ra, cấp đến là điện trợ xả hay không, hay là cục chì bảo vệ dàn lạnh đứt, ba là sensor hư. Thì những cái phương án của mình kiểm tra rất nhiều trong cái kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh của mình rồi. Và bây giờ mình sẽ ra đằng sau nữa mình test kiểm tra em rồi. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại kênh Toàn Đổ Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh. Mình cũng đang đến nhà khách kiểm tra một cái tủ lạnh Samsung Inverter. Tủ này là khách báo không lạnh nha mọi người. Thì để xác định được cái tủ này bị hư cái gì thì mình chỉ cần test kiểm tra. Tủ này thì hiện tại giờ là khách đang để đồ nha mọi người, nhưng mà anh em nghe tiếng quạt nó kêu này. Nghe tiếng quạt nó kêu nó cạ thì có lẽ là có thể rằng là cái tủ này nó đang là bộ xả đá không sạch vàng tiếp bám đầy dàn lạnh, cho nên là cái quạt nó cạ cái quạt, cho nên nó không có lạnh như người, không đông đế được. Thì khách cũng đang để đồ nhiều, thì ngăn dưới cũng không có một tí đồ mát nha mọi người. Thì để biết được cái tủ này là nó bị hư cái bộ phận nào trong này thì mình đã cần test kiểm tra để kiểm tra được là cái bộ xà đá nó gồm hư cái phần mà có nguồn cấp từ trong bo ra, cấp đến là điện trợ xả hay không, hay là cục chì bảo vệ dàn lạnh đứt, ba là sensor hư. Thì những cái phương án của mình kiểm tra rất nhiều trong cái kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh của mình rồi. Và bây giờ mình sẽ ra đằng sau nữa mình test kiểm tra em rồi. Thì đối với cái tủ lạnh Samsung này thì cái bo mạch nó nằm đằng sau lưng tủ nha mọi người. Anh em mới cần tháo quan ra để mình kiểm tra. Rồi, để xác định được cái tủ Samsung này hư bộ xả thế nào thì hiện tại giờ là mình đang tháo cái dàn ngăn đông ra, thì anh em thấy tuyết đang bám rất đầy dàn lạnh nha mọi người. Thì nó đông như thế này là chứng tỏ là hư bộ xả nha. Thì đối với những trường hợp những cái tủ mà xả tốt thì thường thường á là nó cái bám xương dàn tuyết trên dàn đông này thì bám xương nha mọi người. Còn đối với trường hợp đóng này là quá dày thì quạt cũng đang chạy tốt nha. Thì những trường hợp này thì trong clip trước thì mình cũng đã chia sẻ cho anh em rất nhiều cái trường hợp mà để test cưỡng bức xả một cái tủ của mà thì dòng Inverter đời Samsung này. Thì tiếp tục hôm nay là mình chia sẻ tiếp cái tủ khác nữa cho anh em xem để mọi người biết rõ hơn. Thì trong cái dàn đông của nó thì nó có là 3 cái mà để mình kiểm tra. Một là sensor cảm biến, 2 là điện trở xả, 3 là cầu chì bảo vệ, 4 là cái nguồn cấp từ bo ra. Thì mình gặp những cái tủ đông thế này bắt đầu thì mình sẽ test cho mọi người. Đó. Thì nếu những cái tủ mà khách đã rút ra lâu thì anh em nhớ là rút cái con sensor cặp vào dàn là lạnh cho nó chạy khoảng 15-20 phút, khi có đồ lạnh rồi anh em test được nha. Rồi bắt đầu mình sẽ trở ra đằng sau, mình sẽ quay tiếp cho mọi người xem. Thì hiện tại giờ là anh em nhìn xem là mình cặp cái đồng hồ ampere vào cái nguồn của bo mạch nè. Thì anh em nhìn thấy là dòng chạy 0.8 nha mọi người, 0.38 nha. Tại vì dòng của đây là dòng của ampere lock, mà dòng ampere lock thì nó nhảy lên với xuống là chuyện bình thường nha mọi người. Tại vì cái dòng là ampere này nó nhảy theo cái trường hợp mà cái block máy nó là chạy siết hoặc là không siết nha. Nếu nó siết là cái dòng này sẽ cao lên, mà còn không siết là cái dòng nó thấp nha mọi người. Rồi, để xác định được là cái tủ này bị hư cái bộ phận nào, mình sẽ chia sẻ với anh em cách test nha. Rồi bắt đầu mình dùm rút điện này nè. Thì nếu trong trường hợp này mình rút điện ra thì anh em gắm lại, thì lúc này là trong cái bo nó sẽ xuất ra cái nguồn cấp đến điện trợ xả. Thì lúc này điện trợ xả là nó sẽ là có dòng ampere lên, và anh em coi là trong vòng mấy giây sau thì nó sẽ hết lại nha. Mọi người nhìn kỹ vô cái đồng hồ này. Còn nếu sử như anh em mà rút điện ra cắm lại vào mà không thấy cái nguồn mà xuất ra cho điện trở thì mình nên lúc này mình kiểm tra điện trở nguồn bo cấp từ trong bo ra có hay không, cột chịu bể đứt hay không. Còn nếu sử như anh em mà cắm vào mà thấy cái nguồn xuất ra dòng đây có thì chứng tỏ rằng là điện trở cầu chì tốt, nguồn trong bo cấp ra tốt. Thì lúc này anh em nên kiểm tra cầu chì bảo vệ cho mọi người. Rồi bắt đầu mình rút nè. Rồi thì anh em thấy là hiện tại giờ là cái dòng đồng hồ ampere nó đang nằm ở vị trí là số 0 nha.
không có dòng nào nha. Thì bo mình đã rút ra, ngút trục miệng ra thì nó tắt ra nè, nó không còn sáng nữa nha mọi người, không còn sáng nữa. Rồi bắt đầu mình sẽ là bắt đầu cắm điện nha. Anh em nhìn đồng hồ nè, coi dòng điện nhảy không nha. Rồi dòng bị cái nhảy nha mọi người, nó nhảy trong vòng mấy giây là nó sẽ là cúp lại nha. Rồi dòng bị có nhảy có xúc ra, thì kết luận rằng là khi mình cắm điện là nguồn trong bo có xúc ra nha mọi người, có xúc ra. Rồi anh em mình sẽ cắm lại, mình rút cắm lại tiếp một lần nữa cho anh em xem. Rồi mình rút nha, chờ là bắt đầu cho nó xả xong, nó rút điện nó xả hết rồi bắt đầu mình cắm lại nè. Rồi tiếp tục anh em nhìn kỹ một lần nữa nha. Bắt đầu cắm nè, 1 2 3. Rồi nguồn xúc đây có nha mọi người, nguồn xúc đây có, thì mình kết luận rằng tủ này là nguồn xúc ra từ trong bo có. Nhưng mà tại sao tủ bị đông tuyết không lạnh? Thì chứng tỏ mình kết luận rằng cái tủ này là hiện tại bị hư sensor cảm biến nha mọi người. Thì nguyên do tại sao cái sensor cảm biến là nó sẽ không hết tuyết, nó quảng báo về là vi xử lý để làm việc. Lúc này thì block tiếp tục hoạt động, cho nên là triệu chứng đây là triệu chứng hư của sensor. Đối trường hợp là ngày này tháng nọ thì cái dàn tuyết sẽ bám rất dày, thì anh em chỉ cần kiểm tra con sensor nha. Rồi ok, rồi mình sẽ rút điện ra, mình bắt đầu mình thấy rồi bắt đầu mình để rút cái quạt ra làm dễ nha. Bám dày cái này thì nó không thể đông lạnh được luôn rồi, rất dày. Nấu anh bình nước. Rồi anh em dội nước vào nha, không có gì mà sợ nha mọi người. Cứ dội gì đi. Muốn cứ dội gì là chảo tan phải trực tiếp mới làm được nha mọi người. Anh em xem là ở dưới này là vẫn đông luôn nha mọi người. Thử anh em khi làm dội sạch á, dội tuốt dàn dưới luôn để cho nó thoát nước, chứ còn nếu mà dàn dưới nó còn là nó còn là nó không có thoát nước trước, là nó vẫn đóng tuyết dàn dưới, nó không lạnh ngăn mát nha mọi người. Dội sao chừng nào cái máng sâu mà nó có chảy nước xuống là ok nha. Rồi mình sẽ cắt cái con sensor ra nha mọi người. Thì ở đây là mọi người nhìn thấy là điện trở xả đấy nha mọi người, nó bằng cây đúc nha, chứ không phải là thủy tinh. Nó nằm mặt dưới đây, nó ôm cua phần dưới đây. Còn đây là cục chì bảo vệ, còn đây là con sensor. Thì trong những phương pháp mà những cái tủ mà nó bị mà đông tuyết không xả được, anh em cứ kiểm tra test cưỡng bức xả đá y như mình rồi, ok thôi. Nhiều anh em mà cứ không biết, cứ lương lương là sợ, chứ còn mình thì mình làm thường xuyên mình biết rồi nha mọi người. Mình gỡ cái móc ra gì nha mọi người, móc theo mình lấy rút cái con sensor thôi. Rồi như thế này. Rồi sau khi mình đã xả sạch cái tủ xong thì đây là mình kiểm tra là đây là bị hư con sensor nha mọi người. Thì sensor này là 4 kg, mình bắt đầu chuẩn bị thay vào. Thì nếu mà sử như cái sóc này á, mà đúng của nó mình găm được vào á, thì ok, mà không được thì anh em cắt đấu dây nha. Mà cái này thì mình cảm thấy là mình cắm vào là ok, vừa trùng luôn nha mọi người. Rồi mình sẽ cài cái này y như cũ rồi nha.
Rồi sau khi mình cũng ráp lại y như cũ nha mọi người. Cặp con sensor này vào cái ống về của dàn lạnh. Anh em nhìn kỹ. Rồi mình sẽ lắp lại xong rồi chia sẻ kinh nghiệm cái cách mà chỉnh ngăn đông và ngăn mát cho phù hợp với cái tủ này. Sau khi mình đã ráp xong, tủ hoạt động chạy trở lại nha mọi người. Thì trên cái tủ Samsung Inverter này thì ở đây là cái cần gạt của nó. Cần gạt của nó là để là chỉnh cái hơi lạnh xuống ngăn đông ngăn mát nha, chứ không phải là chỉnh độ lạnh ngăn đông nha mọi người. Thì ở đây mọi người nhìn thấy là cái chữ là min mát. Thì những cái tủ nó cấu tạo khác nhau mọi người, cái cần gạt, cái volume. Thì ở đây thì nếu anh em gạt qua bên này, bên phải thì nó đưa đồ lạnh xuống ngăn mát nhiều nha mọi người. Còn nếu anh em đưa qua trái thì nó sẽ đóng đồ lạnh xuống ngăn mát nha. Thì anh em muốn thích để trung bình thì quyền của anh em. Rồi mình chỉnh xuống ngăn đông đi. Thì còn đây là cái volume để chỉnh nhiệt độ ngăn đông nha mọi người. Thì cool là số 1 nè, số 2, số 3, 4, 5, 6. Nếu mà dòng số 6 thì cái nghĩa là tăng nhiệt độ nha mọi người. Thì mình để số trung bình thôi. Còn đưa vào số cool nhỏ số 1 thì chỉnh nhiệt độ thấp nha mọi người, mình để số trung bình. Còn anh em muốn chỉnh cái nhiệt độ mà sao cho nó mát thì anh em nhấn cái tay vào để cho quạt thổi, nhấn nút rồi thì để cái tay này coi cái luồng gió xuống nha mọi người. Nếu luồng gió xuống ấy là tốt nha, xuống mạnh là tốt. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình luôn luôn có cái động lực làm những clip mới. Xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người các bạn.